Hello mọi người, mình là B1 đây. Và mình là Nike. Thì thật sự là tụi mình rất là vui vì mọi người đã vẫn theo dõi Gay Talk cho tới tập ngày hôm nay. Đây là một series mà tụi mình sẽ tìm kiếm và trò chuyện với những bạn gay influencer nổi bật của Gen Z. Đó có thể là một hiện tượng mạng, một nghệ sĩ hoặc một content creator. Ok, và bây giờ thì let's talk about gay. Thì hôm nay là tụi mình sẽ có một cái chủ đề nghe maybe là nó hơi toxic một xíu, nhưng mà kiểu như là Nó là sự thật của cuộc sống á mọi người. Kiểu nó cũng xảy ra khá là nhiều hiện tại. Thì bây giờ vô thẳng vấn đề luôn nha. Thì chủ đề ngày hôm nay của tụi tôi đó chính là gay xấu có phải là một cái tội hay không. Thì gay xấu nói chung là mọi người sẽ nghĩ tới là xấu tính hay là xấu về ngoại hình thì nó đều đúng hết luôn nha mọi người. Thì giống như ngày xưa tôi thấy một bạn gay mà là mấy bạn đó theo kiểu như là bóng bẩy, đẹp trai, tóc tai cái kiểu hút hút á thì tôi ok, coi là chấp nhận, tôi vẫn thấy sang. Còn mà kiểu như là phèn phèn hay là nói chung là sau đó nói chung là không có đẹp đó thì là tôi lại không thích lắm. Thì tôi nghĩ là mọi người hiện tại bây giờ thực tại vẫn như vậy. Thì tôi kính mong mọi người là qua cái chương trình này ngày hôm nay và qua cái tập ngày hôm nay mọi người sẽ không có loại bỏ những cái bạn đó ra khỏi xã hội của tụi mình nha. Thì hôm nay để gọi như là đến đây và trò chuyện cùng tụi mình cùng trong cái vấn đề ngày hôm nay thì sẽ là mình có mời một tiktoker tên là Chun nè. Ok. Hello mọi người, mình là Chun nè. Chủ đề hôm nay rất là hợp với tôi luôn nha mọi người. Còn biết hợp thế nào thì xem video biết nè. Trời ơi, rất là hợp với chủ đề không bóng xấu xí. Được thôi. Nè, là hồi đó là bản như vậy, sau giờ thay đổi ngoại hình như vậy. U là trời. Xịn chưa? Mà cái lúc mà tấm hình này là chụp được bao nhiêu lâu rồi? Tấm hình này hả? Tôi nhớ là năm đó là tôi đi làm thi nước lớp 11 cho mọi người. Là bây giờ cũng khoảng 3 năm rồi đó. Nhưng mà quá trình mà tôi giảm cân là chỉ mới cách đây 1 năm thôi. Là 1 năm trước là lúc mà tôi thấy bà kết bạn với tôi cái thứ tôi thấy wow, một anh chàng đẹp trai nào đây. Tôi có để anh chàng, ủa chứ giờ muốn lại ai? Đó thì tôi cũng để ý mà giờ nhìn lại tôi mới hết hồn là ủa sao đây trời, là sao? Nghĩa là một Nhưng cái mà sự thay đổi ngoại ngục luôn á trong vòng 3 năm nha. không, trong vòng có 1 năm mà Không, 1 năm nữa. Hay là tấm hình chụp 3 năm trước nhưng mà từ đây mà qua đây thì là mới 1 năm thôi. Đúng rồi. Bật máy cho mọi người là tôi mới relationship, quá trình dating của tôi vào 2 tháng trước. Rồi tôi cũng thấy bà đang chuẩn bị rò rẻ cái mà làm niềng răng đúng không? Mới ra tập 1 đúng không? Và mới coi luôn. Ok luôn. Làm răng là mọi thứ làm đẹp từ từ đúng không? Không mà giờ thấy đẹp hết trơn rồi còn gì nữa làm. Cảm ơn nha. Cậu ông Quân này, ông Quân biết làm cái gì không em? Chắc cũng cần phải làm nhiều. Tụi tôi cũng vậy, nhưng mà nói chung là tụi mình mỗi người phải trau dồi thêm nhiều thứ thôi chứ không ai là đẹp hoàn hảo cả. Thì chắc là nãy giờ cũng nói nhiều và bây giờ chắc là tụi mình sẽ vô luôn phần 1 của Gay Talk nha mọi người. Rồi vậy là có coi tập trước của tụi tôi không? Tập nào mà không coi. Tiền không gì giờ nó là phần gì? Phần tiếp theo là phần gay chat. Ok, nếu mà Chun đã nói như vậy có nghĩa là Chun maybe là đã hiểu cái luật chơi rồi. Nhưng mà vẫn sẽ giới thiệu sơ qua cho khán giả coi chương trình. Đúng vậy. Đối với những khán giả nào mà chưa biết cái luật chơi á thì bây giờ mình sẽ giải thích sơ qua. Thì đại lại là nếu bây giờ bọn mình sẽ có 10 câu hỏi với Chun đúng không? Mà Chun mà câu nào mà Chun đã trả lời thì như Chun đã trải qua cái đó rồi. Đúng rồi. Đó là kiểu trả lời có thì Chun sẽ phải hạ một ngón tay xuống. Đấy. Còn nếu mà Chun mà trả lời mà chỉ còn 5 món đổ xuống thôi thì Chun sẽ phải thực hiện một hình phạt từ chương trình của mình. Oh my god. Mà nếu mà Chun thắng á thì Chun sẽ phạt lại tụi tôi. Nếu mà không trên 5 ngón thì thôi. Ủa? Thì thôi. Thì thôi, chịu không? Thì thôi, chịu không? Ok luôn hả? Ok luôn hả? Vui vẻ lắm mình ơi. Ủa tiền không? Hồi sống bắt hơi đi ăn. Thôi vậy giờ vô luôn nha. Ok. Let's go. Ok, vậy thì đến với câu hỏi đầu tiên dành cho Chun. Thì Chun có từng cảm thấy tự ti về ngoại hình của mình hay là không? Tất nhiên là có. Tôi đừng tự ti rất nhiều. Ngoại hình của tôi là cái lúc mà tôi bị mọi người kiểu như là được gọi là bully với lại body shaming với tôi rất nhiều luôn. Tôi cảm thấy rất là bị tự ti với lại bị mũi lòng. Không sao. Tới câu hỏi thứ hai nha. Là Chun từng bị thất bại trong tình yêu. Bây giờ tôi nói tôi chưa quen ai mà người tin không? Nói được gì đó hả? Thì đó hả? Chưa quen ai luôn á. Là không có mối tình đầu luôn. Không, ý là chưa có một mối tình chính thức luôn. Chưa bao giờ quen, tôi thề luôn, thề luôn. Trời ơi. Trong trắng 100% luôn hả? Ủa sao khách mời Trong trắng thì không biết có hay không nhưng mà tôi nói là tôi chưa quen ai là thiệt. Trong trắng thì không biết có hay không nhưng mà tôi nói là tôi chưa quen ai là thiệt. Thiệt luôn á hả? Ủa nhưng mà nãy Chun kêu là Chun chưa quen ai. Chưa quen chính thức ai. Nhưng mà Chun mới kêu là nhưng mà trong trắng thì không chắc. Thì làm sao? Ai mà không trong trắng đúng không? Ok, chắc là cái này tí nữa mình sẽ
Nói sau khác là thôi. phần sau với mọi người. Tiếp tục nè. Câu hỏi thứ 3. Thì Jun có từng cảm thấy cô đơn đến nỗi mà mình phải bật khóc hay là chưa? Nếu như các bạn nào theo dõi TikTok của mình á, lâu với lại theo dõi TikTok mình thường xuyên là mọi người biết là mình là một con người không bao giờ biết buồn. Tôi nói thiệt, tôi là một con người không bao giờ biết buồn nha mọi người. Tôi chừng khi cái nỗi buồn đó với tôi là như một con gió thoảng qua, như một con gió heo may vậy đó mọi người. Ủa là kiểu bà vui quá đúng không? Người ta đang buồn gần chết. Cái này là chuẩn luôn nha mọi người. Cái Tôi gì với đó? Jun giống nhau điểm này. Còn riêng cho tôi thì như Mi One cũng biết rồi đó, là tôi chắc tôi cào nhà. Tại sao? Tôi nghĩ Hương có tiêu cực nhất. Không có tiêu cực nhưng mà cũng có lần là kiểu như là buồn tới nó mà khóc rồi đúng không? Khóc chỉ có một lần là tôi khóc vì là tôi té xe thôi chứ Đau quá khóc rồi chứ. đau quá khóc rồi. Nhưng mà khóc mọi người ở đây không biết có ai giống tôi không nha, là nhiều khi đau quá cũng mắc cười nha má. Đau quá cũng mắc cười nha, kiểu như là tôi vừa mới rớt nước mắt cái tôi kêu trời ơi cái gì mà đau quá vậy. Không, mình tự kêu là em mà té này cũng mắc nhột cười ghê. đúng rồi, cái từ đau mà nó thành nhột đó mọi người, nó nhột cái nó mắc cười đau quá mà. Tôi đã từng overnight để thỏa mãn cuộc vui cái như buồn quá mình Uống một ít rượu. rồi mà mình đi chơi tới sáng luôn. Sầu. Đi chơi tới sáng thì có, nhưng mà tôi không có đi giải sầu, tôi chỉ đi kiểu như vui á. Thì là tôi đi để tôi một cuộc vui này nó vui quá, đúng rồi đi mình chơi không vui có, luôn. không có buồn đến cái nỗi mà phải đi uống rượu. Thì Jun có từng yêu đơn phương hay là không? Trời ơi, cái này là chắc chắn là có rồi. Con người mà ai mà không một lần yêu đơn phương đúng không các bạn? Đúng vậy. Jun thường nhận trai thẳng làm chồng của mình. Tất nhiên là có rồi má. Ủa? Mọi người, chồng của tôi là ai? Sơn Tùng MTV. Ủa là trời, chấp nhận bỏ ngón tay luôn rồi. Mấy diễn viên đam mỹ Thái Lan hay là mấy diễn viên là đẹp trai thường hay được gọi nhận là chồng lắm. Nhưng mà người ta là thẳng vẫn là chồng luôn. Thì Jun có từng là một người toxic hoặc là tiêu cực hay là không? Này đó, tôi biết không, biết thua mình đó. Chắc không đâu. Tôi là lúc nào tôi cũng mang tới niềm vui cho mọi người á. Thật sự là nhiều khi là bạn tôi nó buồn đi ha, tôi cảm thấy là nó gặp tôi là nó vui liền luôn á. Không hiểu tại sao luôn. Tôi là giống như là tôi là đi tới đâu mà chỗ đó nó cười, kiểu như là như một cái sàn vũ trường vậy đó. Nói chung là mình không có bị buồn á, mình không có bị toxic nhiều. Tôi là lúc mà tôi còn mập á thì tôi cũng đã bị toxic rồi, nhưng mà tôi rất là hiểu cảm giác của các bạn bị toxic là như thế nào. Cho nên là mình đã đặt cái tình trạng của mình và cái của người ta, nên là mình sẽ không bao giờ mình lặp lại được cái đó được. Tại vì mình hiểu là cảm giác người ta sẽ bị như thế nào khi mà bị những cái lời đó, rất là nói chung là nó ghi sâu trong đầu, nó cảm thấy trở thành một cái ám ảnh và cảm thấy cho mọi người là làm cảm thấy mọi người bị tiêu cực rất nhiều, lại bị kiểu như là bị trầm cảm luôn á. Nhiều người cao nhất là dẫn đến trầm cảm luôn. Nên là tôi không có phải là người toxic. Và đã trải qua là cho nên từng hiểu đúng không? Chính xác. Ok. Bây giờ hỏi tiếp nha. Jun từng nghĩ mình thẳng. Từng nghĩ tôi thẳng hả ta? Chắc không đâu. Ủa là trong nước cái là sinh ra đời cái là biết tao BD rồi hả? Jun từng khóc dưới mưa hay là chưa? Khóc dưới mưa chắc không đâu, chỉ có những cái lúc mà tôi tập thể dục tôi khóc thì có chứ tôi vậy là dưới mưa ai mà khóc ca. Ủa vậy? Dưới mưa ai mà khóc ca. Ủa vậy là Dưới mưa khóc làm cái gì trời. Thì xong phần này rồi thì bây giờ chắc tụi mình sẽ tới với phần tiếp theo là phần gọi là khai thác sâu hơn về khách mời. và để mọi người tìm hiểu sâu hơn về khách mời và cộng đồng LGBTQ+ của tụi mình nha. Tôi nhớ được là ông sẽ có một khoảng thời gian ông phải thay đổi ngoại hình của ông, kiểu như từ xấu thành đẹp ha, nói vậy từ xấu thành đẹp đi đó, thì ông có thể chia sẻ cho tụi tôi cũng như là khán giả được biết là cái quá trình của ông trải qua nó dông bão như thế nào hay không, rồi động lực như thế nào rồi. Trước tiên thì mình sẽ nói kể về quá trình của mình trước cho mọi người. Là cái cân nặng mà từ lúc mà tôi giảm cân là tôi chạm mốc là 98 kg, tôi bắt đầu tôi ăn lại, tôi lại tăng cân lại. Xong rồi trong quá trình giảm cân á thì trong vòng khoảng 3 tháng là tôi giảm được khoảng 25 kg. Đỉnh điểm tôi ốm nhất là tôi 98 kg, hiện tại tôi đang là 72 kg, là do dịch ăn dữ quá rồi. Khoảng thời gian rảnh rất là nhiều của tôi là khoảng tầm sáng đến tối tôi sẽ dành thời gian đó tôi tập thể dục. Là tôi sẽ sáng thì tôi sẽ nhảy dây khoảng 500 vòng, tôi sẽ chạy bộ khoảng 5 vòng, buổi chiều thì tôi lại chạy nhảy 500 vòng tiếp, nên tôi lại chạy thêm 5 vòng tiếp, là một ngày tôi chạy 10 vòng sân với là 1000 giây. Mỗi lần đi á thì tôi không có đi một mình, tôi sẽ kêu bạn tôi đi theo, tại vì bạn tôi sẽ là người thúc đẩy tôi, kiểu như là nó canh tôi đó. Với lại tập chung với nhau nó sẽ vui hơn đúng không? Rồi. Thiệt sự là có bạn vô thì nó sẽ có một cái động lực cho mình đúng không? Đúng rồi. Có bạn cho tập chung với bạn cũng đỡ buồn, với lại một phần là mình cũng được thúc đẩy tinh thần, nó vui vẻ, mình tập vui, mình có động lực mình tập nhiều hơn. Sao? Hồi mà lúc mà Jun chưa có giảm cân á, có bao giờ bị kiểu mọi người kiểu chửi tới nỗi mà kiểu thậm tệ, hay là người ta nói xấu hay là này nọ nọ? Nói chung chửi thì cũng tới quá, không có quá chửi lắm, kiểu như là người ta chỉ dùng những cái lời lẽ kiểu như là nói bóng nói gió, xong rồi kiểu như là đỉnh điểm nhất là tôi bị mấy bạn trong lớp chọc, với lại mấy bạn trong lớp mọi người nghĩ là mọi người cũng biết là mấy bạn chơi thẳng thì rất là hăng, chứ mà có là kiểu là tuổi trẻ mà sung sức mà, xong rồi kiểu như là mấy bạn chơi thẳng thì rất là
có một điều là không có thích gay. Và trong vòng khoảng 2-3 năm trước á, thì mấy bạn nó chưa có kiểu như là LGBT chưa có được cập nhật, chưa được phổ biến rộng rãi như bây giờ. Thì mấy bạn nó kiểu như là rất là ghét gay. Trong mọi lớp tôi bị mọi người trong lớp là mấy bạn đó tụ là một đám. Mọi người biết trò chơi bắn bì không? Biết rồi, mấy bạn đó tôi đang học bắn bì kiểu như là bắn tôi đó, mà tôi cũng như là tôi cũng hiền mà, tại vì tôi cũng bình thường thôi, tôi nói là thôi không có chơi nữa, thôi mà không có giỡn nữa nha. Mà cái bạn đó kiểu như là được kiểu như là thấy mình làm tới phản ánh lại, ở mình tương tác lại với bạn đó. Đúng rồi, cho nên là thì nó theo cái máu nó càng hăng đúng hơn, rồi, đúng không? đúng rồi, trời ơi. Okay. Đúng rồi, cái không phải chỉ là một lần đó đâu nha, chỉ là 1-2 lần xong rồi lại kéo nhau đi xuống dưới sân trường, xong rồi lúc mà ra về cũng đã đứng trước cổng trường hẹn, đứng đó nhìn đợi sẵn tôi ở đó luôn á. Tôi cảm thấy là tôi không bao giờ, lần đầu tiên mà tôi bị như vậy tôi thấy bị sốc luôn á. Chứ là về tôi cảm thấy là ủa mình có làm tội tình người ta đâu mà người ta ghét mình dữ vậy. Các bạn vừa bắn vừa ghẹo tôi rồi nói gì nọ, nói chung là nếu chứ bây giờ kể lại thì cũng hơi buồn tí thôi, nhưng mà cũng không có để bụng. Chứ là cái đó là cái suy nghĩ của mọi người rồi, chứ là mọi người mấy bạn nó chưa có hiểu rõ về LGBT, cho nên là mấy bạn đó cũng còn một chút xíu gì đó hơi kỳ chút xíu. Cho nên là bây giờ mong là các bạn đó bây giờ các bạn sẽ hiểu rõ thì không, sẽ không có đối xử với mấy bạn LGBT như tôi hồi đó mà mấy bạn đã từng đối xử nữa. nhưng mà không sao, một tỷ Chun và tôi là con người sập đá với mọi người. Lúc nhỏ tôi cũng đã có từng ẩu đả với một bạn trong lớp vì cái vấn đề đó rồi, nên là tôi đã rút kinh nghiệm ra là lúc đó là cũng say sát cũng nặng á. Tôi nói hai đứa nhốt nhau trong nhà vệ sinh đánh lộn mà đứa nào nhốt đứa này nhốt nè. Trời ơi, đứa này nhốt nè. Phải như vậy luôn chứ sao? Tôi đó là tôi kể mình đó, tôi làm lớp trưởng đứng dưới chọi cái khăn lau bảng lên, trên bảng chọi tôi. Nhưng mà cái đầu đó tôi còn con nít mà mình còn cái trâu mà nó mình lẫn hăng nói được một lần nó không nghe, rồi bắt đầu vô nhà vệ sinh luôn, khóa cửa lại. Hai đứa ẩu chiến chỗ luôn. Mà cũng hên là lúc đó không bị gì, kiếm được hai đứa cũng say sát cũng đi bệnh viện á. Mà cái hả đi bệnh viện hả? Tại vì tôi học giỏi cho nên tôi cũng biết là cái lực của tôi là rất là cái lực của mình biết cái lực mình như thế nào á. Tôi mình bây giờ mình lớn là mình sẽ kiềm chế lại, mình không có muốn lặp lại những cái quá khứ vậy nữa. Sợ ví dụ mình đã như vậy rồi, mình cái giới tính mình như vậy rồi mà lỡ mà người ta nói mình không sao mà người ta nói là ba mẹ mình không biết dạy mình thì nọ thì rất là buồn luôn. Cho nên là bây giờ tôi rất rút kinh nghiệm hồi nhỏ là tôi không có lặp lại lịch sử nữa. Nếu mình chịu đựng được gì thì chịu đựng thôi, tại vì cũng không có làm đau, chịu đau chút xíu cũng được, không sao. Mà bạn đó phải kiểu như là lúc đó kiểu như là mình hăng quá rồi, các bạn nó phải ngồi khóc xin lỗi tôi luôn á. Tôi mới lúc nào tôi không có định đánh đâu, nhưng mà cái đầu cái kiểu như là nó mày có xin lỗi tao chưa? Cầm cái tội mày có xin lỗi tao chưa? Các bạn kia kiểu lừa tao xin lỗi. Tới nỗi mà tôi không muốn ai kiểu như là ken ngang cái cuộc ẩu đả tôi á. Rất khôn mọi người, tóm vô nhà vệ sinh khóa cửa trái lại. xong chuyện mở cửa ra nói chuyện. Trời ơi, dữ quá. Vậy tôi là cũng rút kinh nghiệm đó, không có dám lặp lại lịch sử nữa, rất là sợ mấy bạn, sợ người ta bị cái gì thôi, Thì kiểu Mi1 cũng hơi thắc mắc xíu là trong cái khoảng thời gian mà Chun thay đổi loại hình đó thì nó có khó khăn gì không? Có lần là tôi nhớ là tôi tập mà đến nỗi mà mồ hôi mà nó lẫn vô nước mắt luôn á, kiểu như là đau quá rồi nó tự ra nước mắt. Nhưng mà tôi vẫn phải cố gắng, là tôi nghĩ là bây giờ mà không có giảm cân á thì mình không, bây giờ mà mình cứ vậy hoài là mình cứ như vậy mà không có được cái gì hết. Chứ là mình cũng lớn rồi, mình cũng phải biết chăm chút chút xíu ngoại hình của mình. Là có một câu tôi rất là thích của một cái anh nói trên mạng là không có ai sẽ tìm kiếm vẻ đẹp tâm hồn của bạn nếu bạn không có ngoại hình. Người ta sẽ tìm kiếm cái ngoại hình của bạn đầu tiên. Làm cái gì nói chung với xã hội hiện tại là bạn phải có ngoại hình đầu tiên. Ngoại hình là một cái bước đi đầu tiên và cũng là một bước đệm mà các bạn có thể đi tới công việc và những cái điều mà bạn yêu thích. Ok, thôi thì giờ tiếp câu hỏi tiếp theo này nè. Trong cái quá trình thay đổi của Chun đó thì Chun có mối tình nào trong đầu tôi chỉ là tình yêu thì có cũng được, không có cũng được. Cái quan trọng là tôi muốn là cuộc sống của tôi nó vui vẻ hạnh phúc thôi. Chứ yêu đương mà gì đó duyên tới thì mình nhận thôi, chứ mình đâu có mong muốn gì được đâu. Xong rồi lúc đó là sao ta, rớt từ năm lớp 10 tới lớp 12 luôn. Cuối năm lớp 12 tôi mới tỏ tình. Xong rồi nhận lại một câu là mày mập như con heo mày sống như vậy, mày mập như con heo mày sống như vậy. Nghe thôi, nhiều bạn nghe vậy thì sẽ khóc á. Nhưng mà tôi thì không, tôi sẽ suy nghĩ lại là ủa tại sao người ta lại nói nhiều như vậy, mà có thực sự là như vậy không, thì mình mới suy nghĩ lại cái bản thân mình sao, mình mới từ từ mình cố gắng lên một ngày. Nghe câu đó sống không? Không, nghe hết hồn thiệt luôn á. Nhưng mà cái bạn mà crush đó của Chun á là có thân với Chun không? Không, bạn đó không có thân với tôi, chứ tôi chỉ biết qua một người bạn thôi, kiểu như là biết qua một người bạn thôi chứ. Trời ơi, mà nói thẳng toẹt như vậy luôn. Biết là chỉ biết bạn đó, bạn của tôi đưa coi thôi, chứ tôi cũng thích vậy thôi, mình cũng tương tác qua lại nhưng mà không có nhiều. Nói không sao, bây giờ phải quay lại cảm ơn câu đó. Nó dù gì nó cũng là một phần động lực nhỏ nhỏ của mình. Cảm ơn mày rất nhiều. Bây giờ ráng mà cua tao nha. Ủa nhưng mà hồi nãy có nghe chia sẻ là
không có bồ, không có người yêu, nhưng mà về sự trong trắng thì không biết là sao vậy bà? Là sao ta? Không biết. Thì sẵn đây thì Có tôi nghĩa là sẽ chia sẻ những cái quá khứ không được tôi đẹp lắm của tôi cho mọi người nghe. Mình cũng mới tìm hiểu được với anh đó, thì anh đó cũng kiểu như là tôi cũng chưa có được khai sáng đó mọi người. Chưa được khai sáng. Nhưng mà tôi cũng bị kiểu là không phải là dụ mà là kiểu như mình được cái từ khác đi, bị u mê đi ha. Bị u mê, bị người ta lừa. Xong rồi tìm hiểu anh đó cũng được chưa lâu đâu, cũng nhưng mà tự nhiên cái bị người ta đúng rồi, cái đó là còn nhỏ mà, chứ là mình chưa có tìm hiểu nhiều cái này đó. Từ sau cái vụ đó thì tôi bắt đầu tôi mới về nhà tôi cái gì cũng phải trải qua rồi tôi mới tìm hiểu. Ông là con người trải nghiệm trước cái đó rồi mới tính sau vậy. Tôi với anh đó cũng tìm hiểu nhau rồi, cái anh đó cũng rủ về nấu ăn chung này nọ thì cũng bị bình thường thôi. Xong rồi không biết sao mà lúc đó tôi uống rượu vô xong không biết làm sao là ổng làm nói chung là rồi sau đó rồi có báo công an hay gì không? Không biết, là lúc đó mình cũng khoảng năm lớp 12 rồi, mình cũng 12 rồi, xong mình cũng cuối năm rồi, mình cũng lên đại học năm nhất rồi, mình cũng đủ tuổi rồi, không sao hết. Chứ sao mà 15 tuổi là báo công an rồi. Ủa rồi giờ xong có lúc mà sau đó lúc mà về thì tôi cũng nghĩ là mình ảnh vậy với mình rồi chắc anh cũng sẽ quen mình thôi. Không có im luôn, là không nha, tích luôn, gọi không nghe luôn, gọi nhắn tin không trả lời, rồi bữa đó người không nghe, rồi bữa đó tôi có hẹn, sau cái bữa đó tôi có hẹn đi coi phim nhưng mà từ chối hả? Không, nói là em mua vé nọ đi rồi, đặt vé nọ đi rồi anh tới, xong rồi mua xong rồi nọ thì cũng nhắn là mấy giờ, kiểu như là cũng hẹn trước xong rồi nhưng mà không tới, không rep luôn, không trả lời luôn. Ủa? Từ cái ngày hôm đó xong là qua ngày hôm sau là bắt đầu không trả lời, bắt đầu anh fan tôi luôn, mất tích luôn. Nói chung là cứ như là bốc hơi. Chơi gì kỳ ông giống như là xong nhiệm vụ của thằng này rồi qua thằng khác vậy á, kiểu vậy á. Thì lúc đó là tôi cũng hơi buồn xíu thôi, tại vì mình không nghĩ là mình như vậy luôn á, vì trải qua những cái vấn đề như vậy. Không mà nghe ấy là tôi thấy vui vẻ, chứ tôi kể nghe là thấy cuộc đời tôi dông bão ha. Đúng rồi, tôi thấy bà vẫn vui vẻ rồi, là gặp tôi chắc được từ luôn. Thì bây giờ sẽ có 2 lá thư, nhưng mà khi thì hôm nay Minh Quang sẽ đọc lá thư đầu tiên và khách mời sẽ đọc lá thư thứ hai. Ok, lấy tôi xin. Ok. Nói thế nào bây giờ, tụi em nghĩ thế nào về việc dùng tiền để mua bạn? Anh là gay, ngoại hình không đẹp mấy, hay nói thẳng thừng ra là xấu, dù là con nhà giàu và cũng có công việc ổn định, nhưng vì không có gu nên phong cách của anh cũng chẳng có gì để nổi bật. Anh lọt thỏm giữa thế giới hào nhoáng của LGBT. Anh có rất nhiều bạn là gay, nhưng độ ân cần họ dành cho anh cũng tỷ lệ thuận với số tiền anh bỏ ra cho họ. Anh chi trả gần như mọi bữa ăn, mọi cuộc vui để giữ họ bên mình. Họ đem ngoại hình anh ra làm trò đùa, anh cũng cười cợt bỏ qua. Anh yêu thầm một người trong nhóm bạn, anh đưa đón cậu ấy mỗi ngày. Nhiều đêm cậu ấy say, anh phải từ Bình Chánh chạy qua quận 1 để đón cậu ấy về. Anh chưa từng tỏ tình nhưng cậu ấy biết điều đó. Vì sao cậu ấy biết nhưng vẫn bỏ lơ qua bạn nhỉ? Vì anh xấu. Cậu ấy có rất nhiều one night stand. Cậu ấy ngủ với mọi người trừ anh. Ngoại hình này khiến anh bước từ mối tình đơn phương này đến mối tình đơn phương khác. Anh chưa bao giờ có ý muốn phẫu thuật thẩm mỹ, nhưng có phải đó là sai không tụi em nhỉ? Không, em nghĩ không sai đâu, kiểu như chỉ mình sinh ra mình đã có cái ngoại hình như vậy thì giờ chắc ai cũng giờ, đúng không? Nhưng mà em nghĩ cái việc mà bây giờ kiểu cũng nếu mà mình muốn kiểu mình đẹp hơn thì mình vẫn có thể đi phẫu thuật thẩm mỹ các thứ mà, đúng không? Em thấy là anh coi lại coi anh có giỏi không, thì thấy nhận biết được như vậy là giỏi lắm rồi đó. Cái là giỏi thì ngay từ lúc đầu á là Nike chia sẻ là Nike hay thích những người giỏi, tại vì sao? Nó giỏi, nó giàu, nó phẫu thuật thẩm mỹ, nó cũng đẹp, vừa giỏi vừa giàu vừa đẹp. Nói chung là có giỏi là có tất cả nha. Đúng rồi. Chính xác. Mà giống tôi á, tôi rất là thích những người giỏi nha. Đúng rồi. Vậy rất là thích luôn. Nếu mà cho lựa chọn một người giàu một người giỏi, giàu trước và giỏi, tôi sẽ chọn một người giỏi. Đúng rồi. Giàu thì không có ý chí thì cũng như vậy, như không thì như con số không. Giỏi là 6 điểm của tôi. Tôi là một con người rất giàu, rất giỏi, chậm nhưng mà cũng giỏi. Nói chung là tôi thấy là về sai thì em thấy là anh không sai, tại vì nó có cái gì đâu là sai, trời ban cho mình như vậy thì đâu có phải là sai hay đúng đâu, đúng không? Mà mình tận dụng hay không thôi. Không, tôi nghĩ là anh này đang sai với bản thân của mình á. Tại vì anh này là một người, tôi đọc cái tác thư này tôi thấy là anh này là một người nhận biết rất là tốt. Tại sao anh cứ đâm đầu vô cái chuyện không nên có? Anh là một người rất là cái kiểu rất là tốt luôn, thì anh nên xứng đáng với những cái người tốt hơn anh như vậy. Mà không có nên đâm đầu vô như vậy. Anh đang làm sai với bản thân mình, đang tự dày vò mình á, đúng là anh tự làm buồn mình á. Mọi người có thấy gì không? Chính xác, tự nhiên mình yêu bản thân mình hơn thì mình sẽ không như vậy, đúng không? Đúng rồi. Với lại có nhiều người ta không nhận ra được như vậy luôn nha. Tức là anh này ảnh nhìn ra được vậy là quá là tuyệt vời, chứ lúc mà yêu mình bị lú á, không nhận ra được á. Thôi thì đây là thư thứ hai. Giờ thì đến lá thư thứ hai thì mình sẽ nhường cho khách mời đọc. Khách mời liền đang đọc được không đây, hay để tôi đọc? Được.
sau đây mình sẽ đọc lá thư thứ 2 của các bạn gửi về chương trình nha. Lá thư thứ 2 như sau: gay xấu chắc chắn là một cái tội ha tụi em. Người ta đã là gay là một vấn đề khác người, mà một đứa khác người lại xấu thì chẳng còn gì thảm họa hơn. Trong chuyện tình yêu cũng vậy, ngay đến tình yêu trai gái người ta còn muốn yêu người đẹp thì huống hồ gì đến gay. Anh từng là một đứa BD thảm họa, đen đúa, gầy tông teo, mắt hiếp, môi dày, lại còn thêm cái chất dân quê. Nhưng anh yêu đơn phương một người 5 năm, người đó đẹp, có đáp lại anh, nhưng anh vẫn xem đây là một tình một chiều, vì hắn chỉ xem anh là thú vui trên giường, một nơi để hắn trút giận, đánh đập, xả stress, mượn tiền khi khó khăn. Hắn còn nhiều fan with benefit bên ngoài, anh chẳng nhớ những ký ức vui vẻ nào dụ tụi anh cả. Vậy mà anh vẫn yêu, vậy mà nghĩ đối với anh, người xấu xí như anh, chẳng thể nào có ai đẹp như thế mà chọn yêu anh. Vậy mà anh vẫn yêu, vì anh nghĩ đối với người xấu xí như anh, chẳng thể nào có người đẹp như thế mà chọn yêu anh nữa. Nhưng cuối cùng anh cũng tỉnh táo, anh xứng đáng được nhiều hơn thế. Anh phẫu thuật, nâng cấp bản thân, từ bỏ mối tình độc hại. Sau đó anh có rất nhiều mối tình, dù không đi đến đâu nhưng may mắn vẫn tốt đẹp hơn quá khứ. Anh nghĩ cuộc đời mình cần thay đổi tụi em à. Trong cuộc sống cần ngoại hình để chúng ta tự tin tiến lên phía trước. Thẩm mỹ không có gì sai, đẹp nhân tạo còn hơn xấu tự nhiên, nên cảm thấy đẹp sẽ giúp chúng mình tốt hơn. Hãy thẩm mỹ. Hãy thẩm mỹ đó. Hãy thẩm mỹ đó. Ok. Mình thấy anh này là có suy nghĩ tích cực hơn Đúng anh rồi. trước đúng không mọi người? Không, theo như mình cũng đồng tình với quan điểm của anh lần này là kiểu như thà đẹp nhân tạo còn hơn là xấu tự nhiên nữa. Là đúng, kiểu như Miwan nghĩ là cái việc mà bây giờ hồi trước ấy thì có nhiều người cũng khá là kiểu không có đồng tình với cái việc mà cứ đi phẫu thuật đó. Tại vì người ta kêu là tại sao mà không có yêu bản thân mình đi, nhưng mà lại phải đi phẫu thuật chi ngắn, mà bởi vì mình không yêu bản thân mình cũng phải đi phẫu thuật để mình yêu mình hơn. Có nhiều người kiểu như là còn nói là tại sao mày lại đi phá hủy những cái mà ba mẹ mày đã cho mày, kiểu như nói nặng vậy luôn á. Nhưng mà thì ra anh này ảnh là khuyên mọi người là đang đồng ý với ý kiến của anh này đúng không? Và tôi cũng có đồng ý, nhưng mà tôi hơi có một cái trái một xíu là giống như anh này anh khuyên mọi người hãy đi thẩm mỹ đi, thì ngay từ lúc trước mình đã khuyên người ta là hãy coi coi vốn mình có cái gì, thì giờ tự nhiên mình đi khuyên người ta đi thẩm mỹ đi, nó hơi trái là nếu mà có nghĩa là tùy vào mỗi người nữa, đúng tùy rồi. vào kinh tế, tùy vào cái tình huống về tình và cái hoàn cảnh của mỗi người nữa. Không phải là ai cũng có tiền để đi thẩm mỹ, nhưng mà nếu các bạn có tiền thì các bạn cũng có thể đi thẩm mỹ để có thể nâng cấp lên đẹp hơn. Hoặc là kiểu như nếu mà mình đi tìm một người nào đó thích hợp mà người đó chấp nhận mình, rồi người đó kiểu như là thấy mình giỏi rồi cái thứ đó, thì người ta chấp nhận mình thì mình cần gì phải đi phẫu thuật thẩm mỹ. Nói chung đó là một cái bước đường như thế nào đó, hoặc là cần thiết lắm mình mới làm điều đó chứ, đúng không? Tức là mình trong một cái công việc cần đẹp hoặc là cần như thế nào, chứ mà tình yêu mà cần đẹp để phẫu thuật thẩm mỹ để có tình yêu thì mình nghĩ là không nên cần thiết đâu. Đúng Nên rồi, bỏ mẹ đi vẻ bề ngoài hỏi phải yêu. Đúng rồi, vẻ bề ngoài đó rất là khó luôn, đặc biệt là yêu mà vẻ bề ngoài là rất là dễ vỡ. chính xác luôn. Lúc nào chả xấu, mốt hồi sau nó xấu rồi, giờ đang đẹp thì đi về cái tẩy trang xấu quá à, xuống nhà này á, giờ tẩy trang xấu quá à. Nhưng mà nó đẹp vậy đó. nhưng mà anh thấy ý là cái vẻ bề ngoài, nếu mà vẻ bề ngoài mà nó bắt mắt thì người ta cũng dễ kiểu để ý đến mình hơn đó. Nhưng mà cái vậy xong người ta bắt đầu người ta mới tìm hiểu về cái bên trong mình đó. Ý là không biết mọi người thấy thường là vậy đúng không? Một cái công thức thường thì vậy nhìn thấy, tại vì á Naki đã gặp rất là nhiều người bên ngoài người ta không đẹp nha, nhưng mà người ta duyên á, kiểu không biết sao mình càng nhìn mình càng thấy thích á. Đơn nhiên là mình nhìn cái đùng vô một người lộng lẫy như một thiên thần thì mình sẽ mê người ta, rồi mình sẽ muốn có một cái cuộc tình rồi nọ với người ta. Nhưng mà á, sau cái càng ngày cỡ năm lớp 9 rồi nọ, xong cái dông bão quá rồi, xong cái Naki mới thấy là hình như là mỗi lần mình quen với người này mình bị đá, tại sao người ta xấu tính với người ta. Tôi thấy vậy á, tôi không biết sao, nhưng mà tôi cứ để ý là mỗi lần tôi quen người đẹp là tôi bị đá trước à. Hoặc là người ta có rất là nhiều cái gọi là cạm bẫy rồi nọ, thì tôi phải dông bão lắm tôi mới để ý khác đi, tôi mới bắt đầu để ý tới những người mà người ta xấu hơn. không dám nói như vậy, không dám nói vậy, nhưng mà tôi thấy là rõ ràng nha, là mọi người cứ chê người này người kia, mà tôi nhìn vô tôi thấy rõ ràng là người ta có một cái gì đó rất là duyên. Tức là nói chung đại loại là tôi khuyên mọi người giống như là nếu mà phẫu thuật mà để đẹp, mà để có một tình yêu đẹp á thì thôi bỏ đi, khỏi yêu luôn, thiệt sự khỏi phẫu thuật luôn, khỏi làm gì hết, tao sống cuộc sống của tao. Còn nếu mà phẫu thuật mà để mình làm cái công việc gì đó, giống như tôi sau này quyết định làm diễn viên đúng không, mà tôi thấy tôi xấu quá thì tôi phẫu thuật để cho đẹp, làm diễn viên thì ok, chứ mà phẫu thuật mà để có một cái tình yêu á thì tôi thấy không đồng ý với anh này, theo quan điểm của tôi là vậy. Thì bây giờ thời lượng của chương trình đã hết rồi, thì Naki và Miwan cũng như Chun cảm ơn mọi người đã theo dõi tới đây, và phải thật sự là cảm ơn khách mời vì hôm nay đã cố gắng tới đây để tham gia chương trình. Cảm ơn các bạn đã xem chương trình và đã xem tập hôm nay của Chun, và có một buổi trải lòng rất là thú vị cùng với Miwan và Naki và cùng các bạn. Cảm ơn mọi người nha. Ok. Và thật ra là bọn mình còn rất là nhiều lá thư, như là mình đã nói rất là nhiều tuần rồi, thì bọn mình có rất là nhiều lá thư khác nhưng mà mình vẫn chưa đọc. Thì mình mong là mọi người sẽ đón xem những cái lá thư đó và trong những cái tập Gay Story ở
những cái tuần maybe là những cái video tiếp theo. Và mọi người nhớ like, share, subscribe kênh Nike Beauty và kênh CL Team để đón chờ thêm những cái dự án của tụi mình nữa nha. Và cuối năm vào lúc 20 giờ hàng tuần. Và bây giờ thì bye bye.